Ôi cái này thì nó không còn là hỗ trợ lặt vặt nữa rồi. Nó rõ ràng là một công cụ pay to win, tạo ra cái sự chênh lệch chỉ số nó phải gọi là khổng lồ. Nó phá vỡ nghiêm trọng cái sự cân bằng và làm lu mờ mọi nỗ lực của anh em chơi miễn phí hoặc là nạp ít. Bockford Map Hawaii, Melee Zone, rùa không còn đất sống, cẩm nang hút máu và những điều bạn phải biết để sống sót. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với buổi trao đổi ngày hôm nay. Vâng, hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ những cái thay đổi phải nói là khá là nóng hổi trên bản đồ Hawaii, tâm điểm của mùa 4 trong World Pet hiện tại. Chúng ta sẽ dựa trên những phân tích và cả những cái phản hồi mà anh em game thủ đã ghi nhận được để xem các cơ chế mới này nó thực sự hoạt động như thế nào. Chính xác, có những cái mới thì đúng là cực kỳ hay, làm thay đổi hẳn cách chơi luôn. Nhưng mà cũng có mấy thứ gây tranh cãi lắm, gọi là ung thư cũng không ngoa. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ cái bản đồ này, xem nó hay dở chỗ nào để anh em chuẩn bị tinh thần trước khi lên đảo nhé. Bắt đầu luôn nhở? Cái điểm đầu tiên đi. Lúc đầu nghe có cái nhiệm vụ bổ sung cho phe yếu hơn ấy, mình cũng thấy có chút hy vọng. À, cái đấy. Nghe thì có vẻ là quan tâm đến mấy liên minh kèo dưới, giúp họ có cơ hội bắt kịp. Đúng. Ý tưởng ban đầu là thế. Nhưng mà nhìn vào phần thưởng thì... Ôi, thôi. Cái quả huyền thoại ai... Trời ơi, thiệt sự là hơi thất vọng ha. Mấy cái tăng tốc lặt vặt hay tí tài nguyên thì giúp được gì nhiều đâu cho một cuộc chiến dài hơi như này. Đúng rồi đó. Nó giống kiểu động viên tinh thần là chính ấy, chứ hỗ trợ thực tế thì không đáng kể. Nếu mà muốn mấy đội yếu dán đánh lại đội mạnh á, thì phải cho họ buff gì đó nó ra hồn chứ. Chính xác. Phải tăng phần trăm sát thương này, hay là phần trăm phòng thủ, hoặc giảm thời gian hồi lính chẳng hạn. Kiểu thế. Chứ mấy món đồ kia thì ai dám liều mạng để lấy đâu. Thật sự không bỏ công. Hy vọng là nhà phát triển sẽ chỉnh lại cái này. Hy vọng vậy. Thôi, bỏ qua cái vụ phần thưởng bèo đó đi. Giờ nói đến cái mà cá nhân mình thấy thích nhất, phải nói là đỉnh nhất của map Hawaii này. Là cái gì thế? Mấy cái vùng đỏ ấy, lava fields với contaminated waters. Mình gọi nó là khu vực cấm rùa. Cái Melee Zone. Công nhận cơ chế này rất hay, rất thông minh. Luật đơn giản cực kỳ, không được rời căn cứ vào trong, không xây mới được, mà cũng không xây công trình bản đồ gì trong đó hết. Chỉ có một việc thôi, mang quân vào mà đánh nhau. Thế là hết thời mấy ông chỉ thích nằm nhà xây thành rồi chờ địch tới ha. Giờ là phải chủ động, phải kéo quân đi giao tranh liên tục. Đúng vậy, nó buộc người chơi phải phối hợp đồng đội cực kỳ chặt chẽ. Lục quân thì phải xông vào chiếm điểm, không quân thì yểm trợ từ xa, hải quân thì bắn từ biển vào, tạo ra một cái thế trận rất là sôi động. Cực kỳ năng động luôn, giao tranh liên tục. Đấy mới là Warpath chứ, đánh nhau không ngừng nghỉ. Và cái cách chiếm công trình trong khu vực này cũng khác nữa. Nó dựa vào số lượng quân. Liên minh nào có đông quân hơn trong khu vực thì sẽ được cộng điểm. Hết giờ thì ai điểm cao hơn là chiếm được. Chính xác, rất là chiến thuật. Hay, rất hay. Nhưng mình vẫn thấy có một cái hơi lấn cấn một tí. Là sao? Thì họ cấm xây bên trong vùng đỏ. Cái này quá tuyệt vời rồi. Nhưng mà hình như lại không cấm xây ngay sát mép bên ngoài. Đúng là có điểm đó. Về lý thuyết thì một bên mạnh sau khi chiếm được có thể xây ngay một loạt công trình phòng thủ sát rìa luôn. Đấy, thấy chưa? Nếu mà họ xây kín mít xung quanh rồi thì sao? Có khi chiếm được một lần là xong luôn à? Mấy đội kia muốn đánh chiếm lại cực khó luôn á. Việc phản công sẽ gặp rất nhiều trở ngại. Dám mà họ làm như bên chiến dịch Bá Tuyền ấy nhờ. Cấm xây hẳn một vùng rộng xung quanh luôn, để AG cứ vào mà phang nhau liên tục, giành giật qua lại, thế mới vui. Cũng là một ý kiến, để cho bộ binh có không gian chiến đấu thực sự. Rồi, điểm hay thứ hai đây, cái này cũng vui này. Bùa gacha lật kèo. Tên chính thức là Mid-Phase Tallies. Cái vụ phát buff ngẫu nhiên giữa mùa giải có 3 loại: đồng, bạc, vàng, đúng không? Trao cho các liên minh dựa theo rank lúc đó. Và cái hay nhất, cái ăn tiền là ở chỗ này nè. Rank càng cao thì lại càng dễ nhận buff thất. Đúng rồi, ông top 1 hoàn toàn có thể quay ra cái buff đồng cùi bắp nhất. Trong khi đó mấy đội top 10 kèo dưới á, lại có cửa nhận được buff vàng xịn sò. Chỉ số cộng thêm thì thôi rồi. Đây rõ ràng là một yếu tố may rủi được tính toán trước. Mục đích là tạo cơ hội cho các phe yếu hơn. Cái này mới đúng là có khả năng lập kèo này. Nghĩ mà xem, top 1 thì đen, dính buff yếu. Đội yếu hơn thì hên, có buff vàng siêu mạnh. Thì nửa sau của mùa giải sẽ khó đoán hơn rất nhiều. Sẽ rất cháy đấy. Chính xác. Tránh cái tình trạng mà mới nửa mùa đã biết ai vô địch rồi như mấy mùa trước. Chán lắm. Nó giữ cho cuộc đua hấp dẫn đến phút cuối.
Mình cũng khá thích cơ chế này. Thêm yếu tố bất ngờ vào game lúc nào cũng thú vị hơn, khiến các đội phải cố gắng liên tục, không dám lơ là. Rồi, khen nãy giờ cũng nhiều rồi ha. Giờ phải nói tới cái điểm trừ cực lớn, cái mà đang bị cộng đồng nói nhiều nhất. Chắc là đang nói đến cái cẩm nang chiến tranh nhiệt đới. Chính nó, chùm phản diện của map Hawaii đây rồi. Giọng hơi bức xúc. Phải thừa nhận là cái tính năng này nó hơi... Ôi cái này thì nó không còn là hỗ trợ lặt vặt nữa rồi. Nó rõ ràng là một công cụ pay to win, tạo ra cái sự chênh lệch chỉ số nó phải gọi là khổng lồ. Nó phá vỡ nghiêm trọng cái sự cân bằng và làm lu mờ mọi nỗ lực của anh em chơi miễn phí hoặc là nạp ít. Quá rõ luôn đấy chứ. Cuốn cẩm nang này mà nâng cấp lên cao, trang bị đủ bộ thì chỉ số cộng thêm nó khủng khiếp lắm. Thiệt sự là mình thấy hơi khó chịu với cái cẩm nang này đó. Nó tạo ra lợi thế quá lớn. Anh em cày chay nhìn vào chỉ biết lắc đầu thôi chứ sao mà đua nổi. Chắc chắn là nó sẽ làm cái khoảng cách giữa F2P và P2W ngày càng xa hơn nữa. Vốn đã xa rồi, giờ còn xa hơn. Để cho mọi người hình dung nó mạnh cỡ nào nhé. Một cái thùng cẩm nang cấp 12 thôi, nó có thể cho hiệu ứng tăng hỏa lực hoặc là máu lên tới 24%. Khủng không? Chưa kể nó còn cộng rất nhiều chỉ số quan trọng khác nữa. Hiệu quả skill sĩ quan này, kháng skill này, tấn công thường, kháng tấn công thường. Toàn chỉ số cốt lõi. Mà nha, khi mà trang bị đủ 6 cuốn ấy, còn được thêm một đống hiệu ứng khác nữa cơ. Nào là tăng tốc luyện lính 60% này. Rồi kháng sát thương từ căn cứ plus 20%, tốc độ xe tải plus 10%, sát thương quân đội plus 10%, kháng sát thương quân đội plus 10%. Dung lượng trại lính plus 12, giống như cái buff mở rộng 20% ấy. Tốc độ hồi lính dự bị plus 50%, hỏa lực tháp canh với pháo phòng không plus 30%. Rồi cả giảm thời gian tải đạn 10% nữa. Giống skill cỗ máy tác chiến luôn. Đúng là hút không chừa một cái gì, từ đánh nhau đến làm kinh tế phòng thủ. Trời ơi, cảm giác như kiểu nhà phát triển sợ người chơi mạnh chưa đủ mạnh hay sao ấy. Cứ phải thêm vào những cái như này để họ mạnh hơn nữa. Liệu có cần thiết không? Đây đúng là một vấn đề về cân bằng game rất đáng lo ngại. Cộng đồng nên có ý kiến về việc này, chứ để mất cân bằng quá thì game cũng mất vui. Cần phải phản hồi lại với nhà phát triển thôi. Ok, vậy thì tóm lại đi ha. Sau khi xem xét cả điểm hay, điểm dở rồi, thì cái bài học lớn nhất từ bản đồ Hawaii là gì? Cái này thì khá rõ. Metagame đã thay đổi rất lớn. Có thể nói là hết thời một mình gánh team rồi. Chuẩn luôn. Giờ là meta của sự phối hợp. Phải phối hợp cực kỳ ăn ý giữa các binh chủng với nhau và giữa các người chơi trong liên minh nữa. Đúng vậy. Cụ thể hơn này, ví dụ trên đất liền đi. Giờ mà chỉ spam một loại lính ASRE thôi là không hiệu quả nữa đâu. Phải kết hợp nhiều loại à? Đúng rồi. Cần cả bộ binh để chiếm cứ điểm này, xe tăng hạng nặng để lao lên chịu sát thương, pháo phản lực kiểu Kazusa để diệt bộ binh địch nhanh, rồi pháo binh hạng nặng để phá công trình. Phải đánh tổng lực, đa dạng binh chủng. Nghe là thấy cần chỉ huy tốt rồi đấy. Còn dưới biển thì còn phức tạp hơn nữa cơ. Hải chiến giờ là phải có cả tàu thiết giáp làm tanh cơ, tàu tên lửa đem chính, tàu phòng không để chống máy bay địch. Và cái con mà ai cũng ghét, tàu ngầm. Trời ơi, nói thật là mình ghét bọn tàu ngầm kinh khủng, khó chịu cực kỳ. Đúng là tàu ngầm nó thêm một tầng chiến thuật khá là đau đầu cho hải chiến. Nhưng mà này, dù là trên bộ hay dưới biển, dù lục quân hay hải quân có phối hợp đỉnh cao cỡ nào đi nữa, thì tất cả cũng thành công cốc nếu như mất đi quyền kiểm soát. Bầu trời. Chính xác 100%. Với cái địa hình đảo nhiều như Hawaii này, không quân nó là tối quan trọng luôn. Có thể nói là yếu tố quyết định thắng bại. Ai làm chú được bầu trời là người đó gần như nắm chắc phần thắng rồi. Mất không chiến ở map này thì lục quân, hải quân coi như bị phế võ công luôn. Bị ném bom liên tục, không di chuyển, không tập kết gì được hết. Hô trên không ở map này thì thôi, xác định là không chơi được nữa. Tin mình đi. Anh em nghĩ sao về meta phối hợp này? Ghét hay thích? Comment nhé. Đừng quên like và subscribe kênh VN Warpath để hóng video AG hot nhất nào. Và hơn nữa, anh em nghĩ sao về việc game đang ngày càng hốt máu? Anh em mình phải có ý kiến chứ. Cứ để tình trạng như cái cẩm nang tác chiến nhiệt đới này thì anh em sống sao nổi. Cảm ơn anh em, hẹn gặp lại.